Chào mọi người nha. Bữa mình quay là cách chiên bánh chưng Tết nha, sau ngày Tết. Hôm nay là mình chia sẻ cách chiên bánh tổ nha các bạn. Đây, cái chiên mình cắt bánh tổ nha, từng miếng vậy nè, đều nha các bạn. Sau đó bỏ vô chảo, bắt dầu lên, nóng thiệt là nóng nha các bạn nha. Sau đó bỏ bánh tổ lên chiên trong vòng khoảng chừng hơn 2 phút. Hơn 2 phút các bạn, đừng để lâu quá, bánh sẽ bị khét. Đợi dầu nóng lên. Dầu đang sôi. Ok, dầu đang sôi ha. Dầu đang sôi nha. Bỏ bánh vô, cắt từng miếng vậy nha các bạn. Nhớ đảo nha các bạn. Nhớ đảo nha các bạn. Bắt lửa đều thôi. Sáng nay mình không đi vòng vòng, tại vì nghe đài nói mọi người kiếm khẩu trang mua giá lên rất cao, không có. Mình đi vòng vòng kiếm, thực sự là không có luôn các bạn. Tất cả các người nhà thuốc đều nói không có, hết hàng. Mình cũng đang thực sự rất là lo lắng đây. Mình cũng nhờ người kiếm mà không biết có hay không. Tại vì hôm nay gia đình thấy ai cũng bịt khẩu trang hết. 10 người hết 9 người rồi các bạn. Không, vàng rồi các bạn. Đó, vàng vậy là dùng được rồi các bạn, đừng có để nó dính nha các bạn. Bánh này cũng hơi khó chiên một xíu đó, giỡn đâu nhé. Rồi. Ngọc không, có đi chỗ khác đi, được rồi. Đó, bánh này khó chiên từng miếng các bạn, chiên nhiều miếng nó sẽ bị dính và khét. Sáng nay mình uống cà phê cũng vậy, một bác tài đang ngồi uống cà phê với mình, rồi đi qua đường đối diện, đường Dương Văn Đông các bạn, tiệm thuốc tây cũng không bán mà cho một cái. Đây, bạn thấy hấp dẫn không? Đẹp không? Đó, vàng rồi đó, rồi sắp được rồi các bạn. Đừng để nó khét các bạn. Rồi, mình để lên đây cho nó khô dầu, mình chiên miếng khác. Cứ vậy thôi, cứ vậy thì mình làm tới ha các bạn ha. Bạn nào thấy hay like và chia sẻ với mình. Bánh này là bánh tổ
Hồi Tết mình cúng để bằng thờ tổ, cúng tổ tiên. Bánh này chắc cũng ít nhiều người làm và cũng nói chung là hiếm. Rồi chiên 2 miếng, chiên thêm miếng nữa là mình kết thúc cái video này nha. Video này cũng hơi dài rồi đó. Rất đẹp, rất là ngon, có vị giòn, ngọt, thơm, có mùi thơm rất đặc trưng. Được rồi đó các bạn, để lên xì ráp vào cái mình để ra dĩa rồi. Nè, đây dấu dầm để dĩa xong mình quay ha, xong ha. Cái đẹp không bạn? Mời bạn dùng nha. Rồi, bạn nào thấy hay là hay like, chia sẻ. Xin cảm ơn. Video đến đây là kết thúc.